Hello các bạn. Hôm trước thì Kinh Mèo Hay có chia sẻ cái phép mà bình phương những cái số có hai chữ số mà số đơn vị là 5 nha, ví dụ như 25, 35, 45 này kia, thì cách bình phương rất là nhanh chóng, hầu như là ra ngay kết quả. Thế còn những cái số khác thì sao? Ví dụ như cái số 68 chẳng hạn, bình phương thì có cách nào làm cho nó nhanh không? Thì hôm nay Kinh Mèo Hay chia sẻ với các bạn cái mẹo để bình phương những cái số có hai chữ số mà nó không nằm trong cái dạng đặc biệt. Đó, ví dụ như số 68 này. Đó, thì cách làm như sau. Nếu theo cái phương pháp truyền thống thì 68 bình phương, tức là chúng ta sẽ lấy số 68 nhân 68. Đó, thì nó sẽ ra kết quả. Còn nếu cách làm mẹo thì có mấy bước như sau. Bước thứ nhất là chúng ta phải xác định cái số làm tròn. Tức là chúng ta sẽ đưa về số làm tròn cho nó thuận lợi trong cái nhân chia tính toán. Như vậy thì rõ ràng 68 đưa về cái số làm tròn gần nhất sẽ là số 70. Đó, và chúng ta xác định cái số làm tròn của cái phép tính này là 2. Cái này rất quan trọng các bạn. Nó rất đơn giản thôi nhưng cực kỳ quan trọng. Chúng ta phải nhớ số 2 này nha. Cái này gọi là số làm tròn. Đó, cái bước 2, cái số xác định cái số làm tròn này, nhìn vào cái là chúng ta thấy ngay thôi. Ví dụ số 67, ở đây là 67 thì số làm tròn là 3, 66 thì số làm tròn là 4. Vậy thôi. Đơn giản như vậy. Đó, hoặc là số 76 thì số làm tròn là 4, vân vân. Rồi, bước 2. Đó, thì chúng ta giảm một bên nào cũng được. Chúng ta phải giảm là 2 đơn vị, tức là giảm bằng cái số làm tròn, còn bên kia thì tăng để chúng ta có cái phép tính chẵn. Như vậy thì cái phép tính là 68 nhân 68 này nè, nó sẽ bằng là 66 nhân 70. Tức là bên đây chúng ta giảm 2, giảm theo vừa bằng cái mức độ số làm tròn này, thì bên đây chúng ta tăng 2. Và lúc này cái phép tính của chúng ta đã có một cái số chẵn. Và nó đơn giản hơn, thay vì phải nhân 2 chữ số thì bây giờ chúng ta còn có nhân một chữ số thôi. Chúng ta cái này, phép tính này chúng ta mới lấy 7 nhân 6 nè. Được 42, viết 2 nhớ 4, rồi 7 lần 6, 42 nữa. Thì chúng ta nhớ 4 bằng 46. Đúng ra là chúng ta phải thêm số 0 vào đây ngay. Nhưng mà khoan, viết cái này mới nhân 7 thôi. Còn cái số đơn vị nữa. Số đơn vị là bước 3. Chúng ta lấy cái số cái số làm tròn này nè, số ở bước 1 này nè, chúng ta bình phương lên và nó được 4. Chúng ta ghi vào hàng đơn vị là xong kết quả, ra kết quả. Đã nhắc lại phép tính. Ví dụ như một số 68 bình phương thì chúng ta bước 1 đầu tiên nhìn vào là chúng ta phải tìm được cái số làm tròn cho cái số này. Thì số làm tròn dự kiến của chúng ta là sẽ làm tròn lên số 70 cho nó dễ. Và như vậy thì số làm tròn sẽ là 2 đơn vị. Sau khi xác định được số làm tròn rồi thì trong hai cái số của phép tính là bình phương, thì chúng ta sẽ giảm một bên 2 đơn vị, còn tăng một bên 2 đơn vị. Cho nên chúng ta có kết quả phép tính là 66 nhân 7. 66 nhân 70. Nhưng mà chúng ta nhân 7 trước ha. Còn số 0 thì chúng ta khoan hãy nhân. Không cần nhân luôn, không cần thiết phải nhân. Như vậy 7 lần 6 42, viết 2 nhớ 4, 7 lần 6 42, nhớ 4 nữa là 46, viết ra là 462. Còn lại chuyển sang bước 3, bây giờ tính số đơn vị của phép tính. Thì chúng ta lấy ngay cái số làm tròn, bình phương lên và ghi vào số đơn vị của phép tính thì chúng ta sẽ có kết quả. Đâu, bây giờ thử kiểm tra lại. Đó là cái phương pháp, là cách tính. Giờ thử kiểm tra lại bằng máy xem sao, coi kết quả nó thế nào. 68 nhân 68 bằng đây 4624. Rồi, bây giờ chúng ta thử làm một cái số gọn lại cho nó dễ tư duy, dễ hình dung. Đây, ví dụ chúng ta có một cái số gọi là
47 bình phương. Thì rõ ràng nếu theo phương pháp truyền thống thì chúng ta sẽ có 47 nhân 47. Cái này đặt phép tính toán rất là vất vả, đúng không ạ? Đó. Thì nhìn vào chúng ta sẽ định được ngay đó là cái số mà cái số làm tròn ở đây là 3, do đó ở đây sẽ còn lại là 44. 47 trừ 3 sẽ còn 44 và 47 cộng 3 sẽ bằng 50. Sẽ bằng 50. Đó, kết quả là chúng ta tiến hành luôn, nhân luôn. 5 lần 4 20. 0 nhớ 2, 5 lần 4 20 cộng 2 nhớ là bằng 22. 3 tức là bây giờ xác định cái số đơn vị của phép tính. Đó, thì chúng ta lấy số làm tròn bình phương lên, số làm tròn của bài toán này là 3. 3 bình phương sẽ bằng 9 và chúng ta ngay lập tức có kết quả của 47 bình phương. Đó, chúng ta thử nha. Thử kiểm tra bằng máy tính. Đây, 47 nhân 47 sẽ bằng 2209. Kết quả chính xác tuyệt đối. Đã, và nhờ như vậy thì chúng ta mới thấy là nhiều em rất giỏi. Trên tivi rồi này kia chúng ta cũng hay thấy các em biểu diễn. Đó, đọc xong một cái số rồi lũy thừa lên là các em nó ra kết quả liền, rất là nhanh chóng. Đó là nhờ những cái phương pháp tính, những cái mẹo tính nhanh gọn, cho nên mới ra được cái kết quả rất là nhanh. Đó là một phép tính hôm nay muốn chia sẻ với các bạn. Rồi phép tính thứ hai là hôm nay sẽ trao đổi với các bạn cái cách nhân hai chữ số mà đối với những chữ số có điều kiện. Cái dạng phép tính thứ nhất là cái dạng chữ số hàng chục, hai chữ số hàng chục cộng lại là bằng 10. Đó. Có dạng là hai chữ số hàng chục cộng bằng 10, tức là tổng hai chữ số hàng chục thì nó bằng 10. Đó. Còn hai chữ số đơn vị thì bằng nhau. Đó, cái điều kiện của phép tính này là như vậy. Ví dụ chúng ta có cái số 64 nhân với 44. Đó, thì chúng ta thấy nè, cái bài toán này nó đáp ứng yêu cầu là hai chữ số hàng chục, tức là số 6 cộng với số 4 là bằng 10. Tức là hai chữ số hàng chục trên trước thì nó cộng lại nó bằng 10. Còn hai chữ số hàng đơn vị thì nó giống nhau. Hoặc là 63 cũng được, hoặc 62 nhân 62, hoặc 65 nhân 65 vân vân, tức là số phía sau nó phải giống nhau. Thì tất cả những cái phép tính, hoặc là 74 nhân 34, 73 nhân nhiều lắm. Đó, nhưng mà những cái phép tính mà nó thỏa cái điều kiện này nè, thì chúng ta có cái công thức tính rất là gọn gàng. Thì trước hết chúng ta sẽ tìm hai chữ số hàng chục, hai chữ số hàng chục này nè. Đó. Và cách tìm rất là đơn giản. Chúng ta sẽ lấy số hàng chục nhân số hàng chục và cộng với số hàng đơn vị là chúng ta sẽ có hai chữ số hàng chục. Cụ thể trong phép tính này chúng ta sẽ lấy 4 nhân với 6 là 24 cộng với 4. 4 bên này hay 4 bên kia nó cũng 4 bị nó giống nhau mà. Cộng với 4 nó sẽ bằng 28, cho nên chúng ta sẽ có hai chữ số hàng chục. Và tiếp theo hai chữ số hàng đơn vị thì cứ lấy hai chữ số đơn vị nhân với nhau thôi, 4 4 16. Chúng ta ghi vào. Đó, và đây chính là kết quả của phép tính. Nhanh gọn lẹ, cực kỳ nhanh gọn lẹ. Đó, làm thêm một cái bài nữa rồi để chúng ta dùng máy kiểm tra luôn. Ví dụ như 73 nhân với 33, ví dụ vậy, thì bằng cái gì? 7 lần 3 21 cộng 3 bằng 24.
và ở sau 3 lần 3 là 9. Hai chữ số hàng đơn vị chỉ có 9 thôi, cho nên chúng ta phải thêm số 0 vô. 09 là đây là kết quả của phép tính thứ hai. Rất là nhanh. Còn nếu đặt phép tính thì đó, các bạn biết rồi đó. Thử hình dung, thử đặt và nhân chia mấy chữ số này coi. Cực kỳ lu bu. Rồi, chúng ta thử bằng máy. 64 nhân với 44. 64 nhân 44 bằng 2816. Đây, kết quả chuẩn xác. 2816. Rồi, còn 73 nhân 33 kiểm tra bằng 73 nhân 33 bằng. Đây. Kết quả là 2409. Chính xác hoàn toàn. Đó. Thử một bài nữa nha. Một hai bài nhanh nhanh nữa thôi. Ví dụ như 82 thì buộc phải nhân bao nhiêu ạ? Buộc phải nhân 22. Cho nó đảm bảo cái số là cho nó đảm bảo cái điều kiện là số hàng chục cộng lại bằng 10 và số hàng đơn vị thì giống nhau. Và kết quả chúng ta sẽ có 8 lần 2 là 16, 16 cộng 2 bằng 10, 18. 2 nhân 2 là 4, hai số đơn vị nhân với nhau là 4, cho nên chúng ta ghi thành 04. Đó. Rồi, ví dụ chúng ta có tiếp một bài nữa, ví dụ 54 chẳng hạn. Thì nó thành nhân với 54 luôn. Như vậy thì 5 nhân 5, kết quả của chúng ta là 5 nhân 5 25 cộng 4 sẽ bằng 20, 29. 4 nhân 4 16, ghi 16 vào, đó ra ngay kết quả. Cho nên các em nhìn vào, những em mà có luyện tập tư duy tính nhẩm thì nó xử lý những cái bài toán này rất là lẹ làng, hầu như không có tốn công sức gì hết. Còn những cái em mà học đúng là hơi kém, hơi khó cái lên bảng mà gặp mấy bài toán này là cũng chép phạt bình thường, chép phạt là bình thường luôn. Đây, chúng ta kiểm tra lại 82 nhân với 22 sẽ cho ra kết quả là đây 1804. Chính xác. Rồi, kiểm tra phép toán dưới 54 nhân 54, kết quả bằng đây 2916. Chuẩn xác hay các bạn. Rồi, đó là một cái dạng phép dạng toán hôm nay muốn chia sẻ các bạn. Thêm một dạng nữa cũng na ná dạng này, nhưng bây giờ nó đảo ngược lại. Một cái dạng khác đó là số hàng chục thì bằng nhau. Số hàng chục thì bằng nhau. Còn số hàng đơn vị thì cộng lại bằng 10. Hay nói cách khác là tổng hai chữ số ở hàng đơn vị cộng lại và nó phải bằng 10. Đó. Như vậy chúng ta thử có một cái bài toán thế này. 36 nhân 34 thì kết quả nó bằng bao nhiêu? Đó. Thì đơn giản thôi các bạn. Phép tính đầu tiên là chúng ta tính hai cái chữ số hàng đơn vị. Đó, thì cứ lấy 6 nhân 4 bình thường thôi. Đó, 6 lần 4 chúng ta sẽ có 24, ghi luôn 24. Đó. Cái phép tính thứ hai là chúng ta sẽ tính hai chữ số hàng chục. Đó, hai chữ số hàng chục. Và cách tính cũng rất đơn giản. Vì hai số này giống nhau, chúng ta lấy một cái số nhân với số tự nhiên liền kề nó. Hay nói cách khác là lấy cái số hàng chục nhân với cái số lớn hơn nó một đơn vị. Tức là 3 thì chúng ta nhân với 4. Và 3 lần 4 12 chúng ta ghi ra kết quả ngay trước số 24 thì chúng ta có kết quả phép tính. Kết quả của 36 nhân 34 đó là 1224. Đó, rồi ví dụ một phép tính khác đi.
ví dụ chúng ta có con số 47 thì điều kiện của cái phép tính nhân ở phía sau này á là phải 43, đúng không ạ? 43. Dạ. Để tổng hai số đơn vị bằng 10 nè. Dạ, và hai chữ số hàng chục thì giống nhau. Rồi kết quả 3 lần 7 là 21, ghi ra luôn. 4 lần 5 là 20, ghi vô luôn. Đó, ra luôn kết quả các bạn. Rất là nhanh. Rồi kiểm tra lại bằng máy cho chắc ăn ha. 36 nhân 34 clear. 36 nhân 34 kết quả sẽ bằng đây 1224, chuẩn ha. Rồi phép tính ở dưới là 47 nhân 43, 47 nhân 43 bằng đây 2021, kết quả chính xác. Và đến đây video xin phép kết thúc. Cảm ơn các bạn trong thời gian qua đã theo dõi và ủng hộ cho kênh Mẹo Hay. Xin cảm ơn các bạn rất là nhiều. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong video lần sau. Bye bye.